Xin chào, mình là Leo Excel và trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn những kiến thức cơ bản về Apache Superset, một phần mềm giúp các bạn có thể tạo ra những dashboard, những report mà mình tin rằng nó rất là đáng để chúng ta thử sử dụng ấy. Thế thì Superset là gì? Thì như mình đã nói, Superset là phần mềm BI, Business Intelligence. Nó tương tự với những phần mềm hiện tại trên thị trường rất nổi tiếng, ví dụ như là Power BI của Microsoft này, hay là Tableau của Salesforce này, hay là Google Data Studio hay gọi Looker của Google và một số phần mềm khác. Thì khác với cả những cái phần mềm mình vừa liệt kê ra thì Superset là một phần mềm mã nguồn mở, có nghĩa là về cơ bản thì các bạn có thể sử dụng phần mềm này miễn phí, cũng như là các bạn có thể tạo ra đến những cái phiên bản của riêng mình nếu mà các bạn có thể tùy chỉnh dựa trên cái code sẵn có của nó. Vậy thì để mà cài đặt Superset chúng ta sẽ thực hiện theo những bước nào? Thì bước đầu tiên các bạn sẽ vào cho mình đến trang superset.apache.org ở đây, và các bạn sẽ chọn cho mình đấy là phần User Quick Start ở đây. Thì chúng ta sẽ được đưa đến một cái trang nó sẽ hướng dẫn mình cài đặt nhanh Superset nhé. Thực ra thì có 3 cách cài. Cách thứ nhất để các bạn có thể cài thông qua Docker Compose. Cách thứ hai chúng ta sử dụng qua Kubernetes. Và thứ ba chúng ta sẽ sử dụng PyPy. Đối với doanh nghiệp thì cái cách được khuyên dùng đấy là dùng Kubernetes. Còn với những người dùng cá nhân giống như mình chẳng hạn thì mình sẽ sử dụng đấy là Docker Compose. Rồi, vậy thì bây giờ quay trở lại với cả phần Quick Start này nhé, và chúng ta sẽ tiến hành từng bước để cài Superset lên máy của chúng ta. Bước đầu tiên trước khi cài Superset thì các bạn sẽ cần phải cài cho mình hai thứ. Thứ nhất đấy là Docker và thứ hai đấy là Git. Để mà cài đặt Docker thì các bạn sẽ vào trang docker.com và các bạn sẽ tiến hành cài đặt cho mình dựa theo cái hệ điều hành các bạn đang sử dụng. Ở đây thì họ cũng đã hướng dẫn chúng ta để cài đặt như thế nào rồi. Đó, và cái kết quả đấy là sau khi mà các bạn cài đặt xong Docker thì chúng ta có thể kiểm tra ở trên terminal của chúng ta. Đấy là docker gạch ngang v này, thì đây là phiên bản của mình này. Docker Compose version ở đây. Đó, và mình hoàn toàn mình sẽ phải kiểm tra xem Docker của mình có đang bật không nhé. Để bật Docker thì sao? Thì các bạn có thể vào phần application ở đây. Đó, sau đấy là tìm đến Docker và bật nó lên, hoặc là mình sẽ gõ ở đây là Docker. Đó, và mình sẽ bật nó lên. Thì chúng ta sẽ cần phải bật cái gọi là Docker daemon để cho Docker nó khởi chạy. Thì lúc ấy chúng ta mới có thể sử dụng được Superset. Thì đây Docker của mình đang chạy này. Rồi tiếp theo cái thứ hai đấy là các bạn sẽ cần phải cài đặt cho mình đấy là Git. Đó. Và sau khi mà cài đặt xong thì chúng ta cũng sẽ kiểm tra bằng đấy là Git version ở đây. Thì chúng ta đã cài đặt Git rồi. Và sau khi mà các bạn đã cài đặt xong hai thứ đấy thì chúng ta sẽ quay lại phần Quick Start ở đấy, và chúng ta sẽ tiến hành thứ nhất đấy là Git clone. Đó, chúng ta sẽ phải clone cái repository này về. Chúng ta sẽ chờ một lúc để cho nó clone. Ok, bây giờ đã cài đặt xong thì chúng ta sẽ tiến hành bước tiếp theo nhé. Bước tiếp theo đấy là chúng ta sẽ copy paste cái đống lệnh này. Đấy, chúng ta sẽ có 3 lệnh đấy là cd superset này, git checkout này và docker compose. Thì ở đây mình sẽ đi copy từng lệnh nhé. Cd superset này, mình sẽ đi đến thư mục superset của chúng ta. Sau đấy là mình sẽ đi git checkout. Rồi, và sau khi mà chúng ta đã git checkout xong thì mình sẽ dùng docker compose để mình tiến hành mình mở. Mình sẽ chạy cái này lên. Đó. Ok, chúng ta sẽ chờ một chút để cho cái container của chúng ta được khởi động nhé. Lần đầu tiên thì nó sẽ khá mất thời gian, bởi vì ở đây thì chúng ta sẽ cần cài đặt thêm một số thứ nữa, ví dụ như là Redis này, hay là các bạn có thể thấy ở đây là chúng ta sẽ cài đặt thêm một cái database, đấy là Postgres. Thì ở trong Postgres này á, nó sẽ chứa một số những cái tệp dữ liệu mẫu cũng như là những cái biểu đồ mẫu cho chúng ta. Rồi, có vẻ đến đây thì Superset chúng ta đã được khởi động xong, và chúng ta sẽ truy cập ở trên trình duyệt nhé, bằng port mặc định là 8088. Thì các bạn sẽ lại vào phần này. Ở đây đã có hướng dẫn rồi, để chúng ta sẽ chọn vào logo 8088 này và sử dụng thông tin đăng nhập đấy là username và là admin, và password cũng là admin, và sau đấy thì các bạn hoàn toàn có thể các bạn có thể thay đổi sau. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ mở nó lên và chúng ta sẽ sử dụng đấy là admin và admin. Ok, sign in ở đây. Đó. Và khi mà chúng ta sign in xong thì ở đây giao diện của chúng ta sẽ bao gồm thứ nhất là một cái menu này. Ở đây chúng ta sẽ có thẻ home này, có phần dashboard này, có chart này, có dataset này và có SQL. Đó. Thì đây là những cái dashboard mà mẫu mà chúng ta đã vừa mới tải trong cái lúc chúng ta khởi tạo Superset. Thì chẳng hạn như là chúng ta sẽ có thể xem được như là tình hình dashboard về Covid này. Đó. Đây đều là những cái dashboard mà họ đã làm sẵn cho chúng ta, rất là đẹp đúng không? Và có rất là nhiều những cái chart cho chúng ta.
các bạn hoàn toàn có thể thay đổi cái theme ở đây nhá, có thể để nền tối hoặc nền sáng, hoặc là theo hệ thống. Chẳng hạn để nền sáng thì nó sẽ như thế này. Rồi, bây giờ quay trở lại ở đây, chúng ta ở cái cửa sổ của chúng ta ở đây. Thì đầu tiên, bước đầu tiên khi mà chúng ta sử dụng để chúng ta sẽ muốn load một cái cơ sở dữ liệu vào, đúng không? Nó tương tự khi mà các bạn sử dụng Power BI hay là Tableau hay là Looker thì chúng ta sẽ đều phải liên kết với cả một cái cơ sở dữ liệu. Thế thì để liên kết thì chúng ta sẽ chọn vào dấu cộng ở đây và chọn vào phần data. Chúng ta sẽ chọn là đấy là connect database. Thì ở trong này ở đây chúng ta được gợi ý rất là nhiều những cái kiểu database, Postgres này, Presto, MySQL, SQLite, hoặc là ở đây. Đó. Ở đây cũng có này. Hoặc là nếu mà các bạn tìm trong danh sách này không thấy những cái database được gợi ý thì các bạn còn có thể chọn phần Azure ở đây. Và chúng ta sẽ sử dụng đây là SQL Alchemy URI để chúng ta kết nối với cả cái cơ sở dữ liệu đấy. Nên là miễn cơ sở dữ liệu mà có SQL Alchemy URI ở đây thì chúng ta hoàn toàn có thể kết nối trong Superset. Ở trong cái ví dụ này thì bởi vì máy mình đang sử dụng đây cái bộ nhớ nó khá là hạn chế nên mình không cài một cái cơ sở dữ liệu nào cả, mà ở đây thì mình sẽ sử dụng một cái rất là đơn giản, đấy là mình sẽ tải từ Google Sheet. Ở đây mình sẽ connect thẳng vào Google Sheet. Đó, và đây Google Sheet của mình thì mình sẽ đặt tên nó ví dụ như test database này. Mình đã chuẩn bị sẵn ở đây cho các bạn một cái database để chúng ta có thể test được rồi. Đấy, nó rất là đơn giản thôi. Các bạn có thể hình dung ở đây thì chúng ta có hai cửa hàng A và cửa hàng B, và chúng ta sẽ có doanh thu theo từng quý, và cửa hàng đấy nó sẽ có hai cái địa chỉ khác nhau để chúng ta có thể gọi là chúng ta biểu diễn nó ở trên map á. Rồi bây giờ quay trở lại ở đây thì mình sẽ đưa vào đấy là tên của cái sheet đấy. Thì ở đây sheet của mình tên là DB. Mình sẽ đưa nó vào DB và tiếp theo là cái đường link. Đường link ở đây thì mình sẽ chọn là share này, copy cái đường link đấy. Ok, thế thì trong cái trường hợp mà cái file đấy các bạn không share public ra như mình á, thì các bạn sẽ cần phải config thêm một cái đấy là OAuth. Chúng ta sẽ tiến hành chúng ta gọi đến dịch vụ của Google và chúng ta sẽ thông qua API thì chúng ta trả về cái dữ liệu đấy á. Còn ở đây thì mình đã share public rồi nên là mình hoàn toàn mình có thể ấn connect ở đây. Và chúng ta sẽ chờ một chút để test connect. Ok, thế là chúng ta đã kết nối xong và bây giờ chúng ta sẽ ấn finish. Rồi, thế thì bước đầu tiên sau khi mà chúng ta đã import vào thì sao? Thì từ cơ sở dữ liệu đấy chúng ta sẽ muốn chọn dữ liệu, đúng không? Và chọn dữ liệu chúng ta sẽ vào phần SQL, hay cụ thể là SQLite ở đây. Đầu tiên chúng ta sẽ chọn đấy là cái cơ sở dữ liệu chúng ta vừa import vào này. Tiếp theo là phần schema ở đây. Thì với những cái cơ sở dữ liệu khác của chúng ta sẽ có nhiều schema hơn nhé. Tiếp theo đấy là chúng ta sẽ có table schema ở đây. Đó. Ở đây các bạn sẽ có thể nhìn thấy được những cái trường thông tin. Và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành chúng ta viết một cái câu SQL đơn giản. Ví dụ như là select star. Đấy. Cái này thì mình khuyên là chúng ta trong trường thực tế nhá, thì các bạn nên có thêm cái where ở đằng sau để chúng ta giới hạn lại, hoặc các bạn đi limit số lượng record trả về. Tại vì lỡ may cái cơ sở dữ liệu các bạn quá lớn ấy thì nó sẽ gây ra rất là nhiều vấn đề đấy. Còn trong trường hợp này thì mình sẽ để là select star from db ở đây. Đó. Và mình ấn run tại vì mình biết là cái file Google Sheet của mình nó chỉ có 7 dòng thôi. Đó. Và sau khi mình ấn run này thì dữ liệu của mình lúc này nó được load vào rồi. Ở đây mình có thể thêm một số những cái câu lệnh where, ví dụ như là where 1 bằng 1. Cái này là thói quen rồi. And name bằng với cả a. Đấy. Thì lúc ấy mình sẽ chỉ muốn load ra cái cửa hàng A mà thôi, mình không muốn load ra cửa hàng B. Đó, rồi, còn trong trường hợp này thì mình sẽ để nó như thế này để mình sẽ load ra toàn bộ thông tin nhá. Và khi mà mình đã load xong rồi thì bây giờ mình sẽ muốn là đưa cái thông tin đấy để chuyển nó thành những cái report, đúng không? Chuyển nó thành những cái dashboard, đúng không? Những cái bảng biểu. Và mình sẽ chọn vào đây để lưu này, mình sẽ lưu nó thành một cái dataset và mình sẽ lưu nó với cái tên ví dụ như là test Google Sheet, hoặc là mình sẽ lưu nó store đấy, store data đấy, revenue chẳng hạn. Lưu và khám phá. Thì lúc này khi mà mình chọn vào đây, trước hết nhá thì chúng ta sẽ chọn lại vào phần tạm thời là sang lại tab này và chúng ta sẽ chọn phần dataset đây. Thì đây là cái dataset mình vừa mới tạo. Còn ở đây là đây là những cái dataset mẫu mà khi mà chúng ta khởi tạo thì nó có sẵn rồi. Đó. Rồi. Thế thì với những cái dataset này chúng ta có thể tạo ra được những cái biểu đồ
Đó. Hoặc là chúng ta hoàn toàn có thể chỉnh sửa cái dataset đấy bằng cách nhé, đấy là mình sẽ chọn vào đây, vào phần action đây mình sẽ chọn edit này. Đó. Thì ở trong phần edit này chúng ta có thể thêm vào những cái ví dụ như matrix. Cái matrix này nó sẽ giống với cả gọi là calculated những cái parameter ở trong Power BI ấy, hoặc là những cái matrix ở trong Tableau. Đấy. Thì chẳng hạn như ở đây mình có một cái matrix để đếm. Đó. Mình có thể thêm những cái matrix ví dụ như là mình tính tổng doanh thu đúng không? Mình sẽ để là revenue, đấy, sum ở revenue. Đấy. Mình sẽ để label là sum như thế này chẳng hạn. Đấy. Và cái SQL expression ở đây mình sẽ viết để là sum. Sum của cái gì? Sum thì mình sẽ phải xem cái column ở đây. Đấy, column này mình sẽ để là sum revenue. Đó, revenue như thế này. Rồi tiếp theo ở đây column ở đây thì mình sẽ có 6 cột, và cái column này nhé mình hoàn toàn có thể đổi cái label cho nó. Đó. Có nghĩa là cái mà nó sẽ hiển thị ra trước mắt mình thì mình có thể mình đổi cái này. Đó. Chẳng hạn như lat thì mình có thể để đấy là latitude này, và cái một chữ T thôi. Đấy, latitude này, và long cái này thì mình có thể để đấy là longitude. Đấy. Vĩ độ và kinh độ. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ có calculated column. Thì cái calculated column này đấy là chúng ta sẽ tạo ra thêm những cái cột phụ dựa vào những cái cột hiện có của chúng ta. Đấy. Thì chẳng hạn như ở đây mình sẽ để ra một cái cột như thế này đi, chẳng hạn ví dụ như là tên cửa hàng. Đó. Rồi, và cái SQL expression này á thì mình có thể để đấy là bằng đấy là cửa hàng B đấy, chẳng hạn như là mình sẽ thử nhé, name và cửa hàng và name chứ, cửa hàng và name đi, để ra chẳng hạn. Rồi bây giờ sẽ thử đấy là lưu nó vào này. Ok, và bây giờ thì mình sẽ chọn lại phần edit ở đây để mình xem. Đó. Đấy, những cái này calculated column đây mình có rồi nhá. Rồi, và ở đây bây giờ từ cái này thì mình sẽ tiến hành mình tạo ra những cái chart ở đây, những cái biểu đồ. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ tạm thời xóa ngay đi nhá. Rồi bây giờ quay vào đây, đấy, chọn khi các bạn ấn vào thì các bạn sẽ được chuyển sang màn hình, đấy là chart ở đây. Và ở đây thì các bạn có thể xem danh sách những cái biểu đồ đã có sẵn của họ. Thì đầu tiên mình cứ tạo ra một cái biểu đồ đơn giản, đây là table nhé, table unselect này. Sau đó mình sẽ chọn thứ nhất là raw record để xem trước thôi. Thì bây giờ mình sẽ kéo vào. Đến bước này thì nó sẽ giống với cả chúng ta thao tác ở trong những cái phần mềm như Power BI hay Tableau ạ, để chúng ta kéo những cột vào những cái trường thông tin đấy. Ví dụ như tên cửa hàng mình kéo vào column này. Đấy, sau đấy là tiếp theo là để quarter này, sau đấy là để revenue này. Đó, sau đấy ấn create chart này. Đó. Cái tên cửa hàng này cái SQL expression của mình bị sai, quên mất, mình sẽ phải sửa lại một chút. Rồi quay trở lại dataset để xem mình viết sai chỗ nào nhá. Thì các bạn có thể chọn vào đây để sau đó chọn edit dataset này. Và đây phần calculated column của mình sẽ cần phải kiểm tra lại cái matrix của mình nó bị sai chỗ nào. Cái này mình sẽ để là cộng đi. Mình không nhớ nó là cộng hay nó là và, đã một thời gian rồi mình không viết SQL. Rồi cũng không phải là cộng luôn. Thì hay là cái name này thì chúng ta sẽ không để nó trong ngoặc. Thử nhá. Rồi, cộng này. Sau đấy chúng ta sẽ update này. Vẫn không phải. Vậy thì cái vấn đề ở đây là gì? Thì mình sẽ thử sử dụng hàm đây. Hàm concat đi. Chúng ta sẽ viết đấy là bằng concat ở đây. Mở ngoặc ra. Sau đấy là phẩy name. Nếu không phải nữa thì mình sẽ cho cái name đấy vào trong ngoặc kép. Ok, thử xem nào. Rồi ok, rồi đến đây thì đúng rồi nhá. Vừa rồi là mình mới load vào đấy là raw record nhá. Còn bây giờ mình muốn tính tổng theo từng cửa hàng đúng không? Thì bây giờ mình sẽ phải sử dụng đấy là aggregate. Và cái aggregate này thì cái dimension của mình sẽ là tên cửa hàng, mình sẽ đưa nó vào, mình muốn tính theo từng cửa hàng đúng không? Và cái matrix của mình sẽ là gì? Matrix lúc này nó sẽ là revenue. Đó. Và mình sẽ lấy sum của revenue đấy. Rồi, và có thể là percentage matrix thì nó sẽ tính theo phần trăm chẳng hạn, thì mình cũng sẽ để nó vào đấy là mình cũng sẽ để đấy là revenue. Đó. Sum vào.
Ok nhá. Sau đấy thì chúng ta sẽ thử update này. Ok chưa? Chúng ta sẽ có đấy, tổng cửa hàng B là 140.000 và tổng của cửa hàng A 102.000 và đây là phân bổ theo phần trăm. Đó. Thì đấy là một cái chart đơn giản. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có những cái chart khác nữa, chẳng hạn như là ở đây chúng ta sẽ có map chart này, bởi vì như mình đã nói lúc nãy chúng ta có tọa độ đúng không, latitude và longitude, và chúng ta có thể thêm những cái map chart ở đây. Thì mình khuyên các bạn đấy là chúng ta sẽ sử dụng cái deck.gl nhá, tại vì Mapbox, những cái thuộc về Mapbox á, thì chúng ta sẽ cần phải đăng ký những cái key, còn nếu không thì nó sẽ không load được map lên đâu. Đấy. Thì ở đây mình sẽ sử dụng đấy là deck.gl 3D hexagon này. Đó. Cái này thì nó sẽ dùng để tạo ra những cái chart mà nó sẽ thay đổi độ cao á. Đấy. Thì mình sẽ đầu tiên mình sẽ để đấy là cái longitude, đây mình sẽ đưa longitude vào này, latitude mình sẽ đưa latitude vào đây này. Sau đấy là bubble size này mình sẽ sử dụng sum của revenue. Đấy, xem mà cái kích cỡ của cái khối đấy. Sau đấy update này. Đó. Thế thì khi mà mình update xong thì các bạn sẽ thấy rằng ở đây chúng ta sẽ có hai cái điểm của chúng ta. Đây là hai cái điểm mà mình vừa mới tạo ra. Đấy. Đó. Thì các bạn sẽ thấy rằng tại vì đây là cái cửa hàng B của mình, nó cao hơn hẳn đấy, so với cả cái cửa hàng A. Thực ra không phải là cao hơn hẳn đâu, mà là cái tỷ lệ ở đây ấy, nó đang như thế. Rồi, thế thì chúng ta có thể tùy chỉnh thêm một số cái, chẳng hạn như là ở đây thì mình có thể chỉnh viewport này. Các bạn sẽ thấy là lúc đầu là nó sẽ nhìn thẳng từ trên này đúng không? Nếu mà mình để cái viewport này nhá, mình để nó một cái là khoảng 40 độ. Đó. Ok, sau đấy là update này. Đấy, thì ban đầu nó sẽ update luôn, nó sẽ gọi là cái góc nhìn cho nên nó sẽ được đổi sang cái góc nhìn nghiêng luôn. Đó. Ở đây tiếp theo là cái viewport, đây để là longitude và latitude ạ. Thì đây là cái mặc định nhé. Cái này bởi vì tại sao nó lại ra Hà Nội, tại vì ở đây mình sử dụng auto zoom, còn nếu mình không sử dụng auto zoom á và mình update này thì lúc đấy nó sẽ ra như thế này. Đấy. Bây giờ mình sẽ để viewport là ở Hà Nội đi. Ở Hà Nội thì viewport nó vào khoảng bao nhiêu nhỉ? Thì mình sẽ lấy tọa độ của điểm A này nhé, sẽ lấy copy này, latitude này, sau đấy là longitude của mình ở đây thì mình sẽ copy cái điểm này, dán vào đây. Ok, và ở đây chúng ta sẽ có cái phần zoom. Nếu để zoom 1 thì nó sẽ zoom như thế này. Chúng ta để zoom càng to thì nó sẽ càng zoom sâu ở trong. Thì với cái này các bạn sẽ để cho mình khoảng để zoom khoảng 11 nhé. Đấy, sau đấy là update này. Đó, zoom 11 thì nó sẽ đang là cả thành phố. Thì chúng ta sẽ tăng lên một chút, chẳng hạn như zoom lên 14 đi. Update này. Đó, thì chúng ta đã zoom được vào cái phần dữ liệu của chúng ta rồi. Rồi, và nếu mà mình để cái này extrude này thì các bạn sẽ thấy là cái này mình tắt bật đi để cho nó có cái hiệu ứng 3D ấy, nó cao lên cao số như thế này nhá. Rồi. Ok, và cái phần advanced này nó là một cái khá là hay, nó sẽ giúp cho các bạn có thể chèn những cái đoạn code JavaScript vào để các bạn thay đổi, đấy là cái tooltips. Thì các bạn thấy khi mình di vào đây này, cái này nó gọi tooltips này, thì các bạn sẽ thấy là ở đây nó trả về đấy là latitude và longitude, và nó trả về cái độ cao đúng không? Mình muốn nó thể hiện là khi mình di vào đây á, thì nó sẽ thể hiện đấy là cửa hàng nào và doanh thu bao nhiêu. Thế thì ở đây cái phần JavaScript tooltip generator này thì mình sẽ phải viết vào đây một cái, đấy là mình sẽ phải viết đấy là ở đây tại sao editing is disable. Cái này thì các bạn sẽ cần phải enable ở trong các bạn sẽ phải enable ở trong một cái gọi là cái file config của nó nhé. Đấy. Chúng ta sẽ phải đấy là tìm đến cái file đấy là JavaScript này, tooltip này, tip superset, đấy, enable. Thì ở trong cái này ấy, nó sẽ hướng dẫn các bạn. Đấy, nó sẽ hướng dẫn các bạn đấy là chúng ta sẽ thêm một cái file config ở đây. Đấy, chúng ta sẽ thêm một cái file config ở đây và chúng ta sẽ thêm vào cái đấy là enable JavaScript control. Đó. Nhưng mà cái này thì chúng ta sẽ phải quay lại vào phần terminal ở đây. Sau đấy là chúng ta sẽ phải tìm ở trong cái thư mục superset và chúng ta sẽ phải sửa ở trong cái config đấy. Thì nó sẽ có thể nó sẽ hơi mất thời gian cho các bạn một chút. Và ở trong cái phạm vi gọi là chia sẻ cơ bản này thì mình sẽ tạm thời bỏ qua cái đấy nhé. Còn nếu các bạn muốn biết là sau khi mà đã enable xong á, nó như nào thì đây là cái
nó gọi là cái sản phẩm mà mình đã thực hiện ấy. Đây thì đây là cái mà mình sẽ cho các bạn xem ở đây của mình. Đấy. Đây là cái dashboard mà mình đã làm, và các bạn sẽ thấy rằng ở đây khi mà mình zoom vào một cái, khi mình chọn vào tooltip này thì các bạn sẽ thấy rằng lúc này nó sẽ hiển thị ra cho chúng ta một cái tooltips ở đây. Thì cái này là do mình đã bật chỉnh bằng JavaScript lên, và mình đã viết ra những cái đoạn code JavaScript ở trong đấy để nó thể hiện được cái thông tin mà mình mong muốn, thay vì chỉ là đây như thế này, thay vì chỉ là longitude, latitude và cái độ cao như thế này. Đó. Thế tạm thời như vậy nhá. Đấy là chúng ta sẽ tạo ra một cái chart như thế này, và bây giờ mình sẽ lưu và đặt tên cho nó, chẳng hạn như là map. Đấy. Các bạn cái tên này thì các bạn đặt nó càng sát càng tốt nhé, càng mô tả được nhiều càng tốt. Đó, và chúng ta sẽ chọn vào đây là lưu. Rồi, thế thì sau khi mà lưu xong thì các bạn sẽ có thể tạo thêm nhiều cái chart khác dựa trên cái dataset của chúng ta. Và sau khi mà các bạn đã tạo xong thì chúng ta sẽ vào phần dashboard ở đây, và ở trong phần dashboard thì chúng ta sẽ tạo ra một cái dashboard mới. Và trong này thì chúng ta sẽ kéo cái chart của chúng ta vào đây. Đó. Hoặc là trước khi mà chúng ta kéo chart vào á, thì các bạn có thể tạo cái layout. Cái này thì bạn nào làm việc trên WordPress thì mình nghĩ các bạn rất là quen rồi. Đấy, chúng ta sẽ tạo cho nó, đưa cho nó những cái layout này. Ví dụ như là mình xác định là cái report của mình nó sẽ có mình sẽ muốn chia trên dưới, và ở mỗi cái layout này thì mình sẽ cho nó, đấy là mình sẽ cho nó 2 cột chẳng hạn. Đó, như thế này. Sau đấy thì mình sẽ tiến hành đến mình kéo cái map của mình vào thôi. Tiếp theo các bạn hoàn toàn có thể thêm vào những cái chart khác, thậm chí là không phải chart của mình mà là mình sẽ lấy những cái chart mẫu, sau đó mình ấn lưu vào. Thì đây, đến đây chúng ta đã có được một cái dashboard rồi. Và với cái dashboard này thì các bạn hoàn toàn có thể share với người khác nhé. Và trước khi mà chúng ta đến với phần share á, thì tạm thời mình sẽ bỏ đi ba chart này, tại vì ba chart này không phải của mình. Nên là cái lúc mà share nó sẽ hơi khó phân quyền một chút, tạm thời bỏ đi nhá, và sẽ lưu lại này. Thế thì để mà share, đầu tiên các bạn sẽ phải chuyển từ draft thành publish như thế này đã. Đó, các bạn có thể đặt cho nó một cái tên. Đấy. Đặt cho nó một cái tên nào đấy, chẳng hạn như là các bạn có thể đặt cho nó ví dụ như là map hay là một cái dashboard nào đấy chẳng hạn. Đấy. Rồi, thế thì bây giờ để mà chúng ta có thể chia sẻ được cái dashboard này thì chúng ta sẽ cần làm gì? Đấy là các bạn sẽ vào cho mình ba cái dấu chấm này, chúng ta sẽ ấn vào share. ở đây chúng ta có share này, chúng ta sẽ copy link. Đó. Và sau khi mà copy link xong thì các bạn có thể mở sang cái tab mới, các bạn ấn vào thì lúc này nó sẽ mở cho chúng ta. Tuy nhiên nhé, tại vì ở đây thì mình đang đăng nhập vào rồi. Đấy, nếu mà mình mở ở trên trình duyệt ẩn danh chẳng hạn thì lúc này chúng ta sẽ được yêu cầu phải đăng nhập trước thì mình xem. Vậy câu hỏi là Superset có share được public mà không phải đăng nhập không, thì câu trả lời là có. Và để làm như thế thì sao? Thì các bạn sẽ vào cho mình phần setting này, chọn vào phần list role này. Và trong phần list role này á, thì chúng ta sẽ có một cái role là role public. Đấy. Thì các bạn sẽ add cho mình những cái quyền để chúng ta có thể chia sẻ nó ra. Đấy. Chúng ta sẽ chọn vào phần edit role nhé. Và trong phần edit role ở đây thì các bạn sẽ thêm cho mình một số quyền. Đấy. Chúng ta sẽ thêm cần tổng cộng đấy là 7 quyền. Đấy. Mình biết là nếu các bạn xem những cái clip hướng dẫn này trên YouTube á, thì họ sẽ sửa trong cái file config giống như lúc nãy mà mình có nói về sửa cái JavaScript ấy. Đấy ở trong cái file config thì họ sẽ cho cái quyền của public nó bằng với cả quyền của gamma. Tại vì gamma ở đây thì cái quyền gamma này, cái role gamma này thì nó sẽ bao gồm những quyền được phép xem. Nó cũng tương tự khi mà mình share cái này á, các bạn sẽ thấy ở đây chúng ta có viewer và editor đúng không? Đấy, thì chúng ta sẽ có quyền chỉ được xem hoặc có quyền được xem và được sửa nữa. Thì cái quyền gamma này quyền được xem, những cái quyền như alpha hay quyền admin thì chúng ta sẽ có sửa đấy, và nó sẽ cái phân quyền của nó sẽ phức tạp hơn. Thì các bạn không nhất thiết là cần đủ quyền gamma nhé, các bạn có thể cho người xem những cái tối thiểu thôi. Và để xem tối thiểu thì các bạn cần 7 quyền. Quyền thứ nhất này, cái quyền này các bạn nên nhớ nhé, quyền thứ nhất đấy là can read dashboard ở đây. Đấy. Chúng ta sẽ chỉ cho xem dashboard thôi, chúng ta sẽ không cho xem dataset, chúng ta sẽ không cho xem những cái khác. Đó. Tiếp theo cái quyền thứ hai đấy là trong dashboard của chúng ta sẽ có những cái biểu đồ đúng không? Thứ hai đấy là phải có quyền đấy là can read chart, phải cho xem chart.
Đấy. Quyền thứ ba đấy là mình muốn là user có thể xem được cái theme. Cái này thì thực ra nó cũng không không bắt buộc đâu. Đấy. Create theme này, chỉnh sáng tối. Đấy. Thứ tư đấy là phải được phép truy cập vào dashboard, đấy là can dashboard superset này. Và một cái nữa là can dashboard permalink superset, các bạn sẽ cũng chọn nốt cho mình cái này nhá, cả hai cái. Một cái nữa đấy là chúng ta sẽ đấy là can read, một cái quyền can read nữa nhá, can read dashboard đây permalink. Mình không rõ tại sao ở đây nó bị thu nhỏ, nhưng mà ở trên một số máy khác nó sẽ đầy đủ ạ. Nó sẽ là cái gọi là can read dashboard permalink API. Đấy, các bạn chọn vào đây cho mình nhé, dashboard và có chữ P ạ. Rồi, tiếp theo một cái quyền nữa đấy là chúng ta sẽ phải có quyền là can explore JSON. Cái quyền này thì nó sẽ load ra những cái JSON để các bạn xem map thì các bạn sẽ cần quyền này. Nếu các bạn chỉ share những cái bảng thì sẽ không cần nhé. Đó. Và cái quyền cuối cùng đấy là chúng ta sẽ phải cho truy cập vào data source của chúng ta. Đấy. Ở đây có rất nhiều data source, thì đây là những cái data source về ví dụ. Còn cái data source của mình nhá, nó sẽ là data source từ cái test đây, chữ TE test, chính là cái data source của mình sẽ cung cấp cho nó từng này quyền thôi. Đó, lưu lại. Rồi bây giờ quay trở lại ở đây dashboard, và mình sẽ chọn lại cái này, sẽ chọn lại đấy là share copy này. Đó, và bây giờ vào đây dán lại lên thì các bạn sẽ thấy rằng lúc này mình không cần đăng nhập, mình có thể xem được. Và ở đây mình đã hạn chế cái quyền nó rất là tối thiểu rồi, thì người xem sẽ không thể chọn được vào SQL của mình này, không thể chọn được vào dataset này. Đấy. Ở đây vẫn xem được theme nhé. Đó. Đấy, nhưng không thể chọn được. Ở phần setting cũng không thể chọn được. Đấy là mình giới hạn tới cái mức tối thiểu là mình không muốn người ta xem được cái data của mình. Đó, và họ sẽ chỉ xem được những cái dashboard này thôi. Và với cái dashboard này thì mình hoàn toàn mình có thể chia sẻ công khai lên, hoặc là mình có thể nhúng vào trang web. Đấy. Thì đấy là toàn bộ những cái về cơ bản về Superset mà mình muốn nói các bạn. Còn từ Superset thì các bạn có thể làm được những cái gì? Thì đây là một cái sản phẩm mà mình đã làm. Đây, cái này là Superset. Cái này hoàn toàn là Superset của mình nhá. Thì cái Superset này là mình mua domain xong mình map nó vào thôi, để mình view nó lên thôi. Đấy. Thế thì với cái Superset này, tại vì sao? Tại vì sao mình lại phải mua domain mình map vào? Tại vì cái localhost này nói là share không cần đăng nhập nhé, nhưng mà nó vẫn là localhost, nó chạy trên máy các bạn. Nếu các bạn đem cái link này các bạn share cho người khác thì người khác không xem được, nên là mình sẽ phải đưa nó lên trên internet. Đấy. Thế thì sau khi mà đưa lên thì mình có thể nhúng nó vào những cái trang web của mình. Mình có thể tạo ra một trang web, xong bắt đầu mình chia sẻ, mình nhúng cái dashboard này vào. Cụ thể thì đây là một cái dự án mà mình vừa mới làm trong tuần này này. Đấy. Đây là một cái nó về gọi là gợi ý địa điểm du lịch. Cái Superset nó ở đâu? Superset nó nằm trong bảng số liệu này. Đây, cái trang này là mình hoàn toàn mình lấy dữ liệu từ đây, mình đưa sang. Thì các bạn sẽ thấy là nó có một sự khác biệt đúng không? Ở đây thì mình hoàn toàn mình có thể sử dụng, mình có thể truy cập vào những cái trang, những cái dataset ở đây. Nhưng mà ở trong cái Radius này thì mình chỉ có thể mình xem được thôi. Đấy, mình chỉ có thể xem thôi, mình không chỉnh sửa được nhé. Đó. Thì đấy là cái ứng dụng trong thực tế. Còn với cái Superset này ấy, thì các bạn có những cái rất là hay. Ví dụ như các bạn hoàn toàn có thể tự tạo ra những cái bản đồ mà mình mong muốn, hoặc là các bạn có thể thêm vào những cái bản đồ từ đóng góp của cộng đồng. Ở đây có một cái số lượng nó rất là nhiều. Và mình nghĩ rằng như đã nói từ đầu thì đây là một cái lựa chọn khá là đáng để thử đấy.